Băng giá giữa Trung Quốc và Đài Loan vẫn chưa thể tan khi mà Trung Quốc không ngừng tung đòn dồn dập khiến Đài Loan không kịp trở tay. Một mặt, Bắc Kinh dùng chiến thuật vùng xám, đưa vũ khí liên tục vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Bắc. Mặt khác, chính quyền ông Tập lại âm mưu cô lập Đài Loan trên trường quốc tế. Có thông tin cho rằng Trung Quốc gây áp lực buộc Vatican phải cắt đứt quan hệ với Đài Loan. Giáo hoàng Francis liệu có nhân nhượng và Đài Bắc phản ứng trước thông tin này như thế nào? Biết mình biết ta, trăm trận trăm thắng, nắm rõ ưu thế của mình là về công nghệ, Đài Loan lập tức tung chiêu đáp trả bằng cách ngăn chặn các công nghệ chủ chốt nhất của mình được xuất khẩu sang Trung Quốc. Giữa lúc đó, Nhật Bản cảnh báo Trung Quốc sẽ xâm lược Đài Loan theo kiểu của Nga. Đó là cách xâm lược gì? Dù đã từ giã chính trường, nhưng cựu quan chức Trung Quốc vẫn theo dõi diễn biến hai bờ eo biển và nhận định ý định thao túng Đài Loan của Mỹ chắc chắn sẽ thất bại. Quan chức này dựa vào đâu để nói như vậy? Đài Loan khó trị là thế, nhưng Hồng Kông thì lại là một câu chuyện khác. Sau khi ra luật an ninh quốc gia, có 35 tổ chức nhân quyền ra đi không trở lại vì bị chính quyền gây sức ép. Tổ chức Ân xá quốc tế là cái tên tiếp theo, tuyên bố phải đi vội vì sợ bị trả thù. Giữa lúc Mỹ-Trung đấu đá khốc liệt, ông Tập Cận Bình vẫn tuyên bố duy trì hòa bình thế giới. Góp lửa cho cuộc chiến kinh tế với Trung Quốc thêm căng thẳng, Úc nẫm tay trên Bắc Kinh để mua mạng viễn thông ở Nam Thái Bình Dương. Liên quan đến mối quan hệ Nga-Mỹ, Moscow đã giận đỏ mặt vì công dân đi xin thị thực bị Washington gọi là vô gia cư. Các thông tin đáng chú ý khác, sau hồ sơ Pandora chấn động thế giới, trong đó có tiết lộ Thủ tướng Campuchia Hun Sen có quốc tịch đảo Síp. Quốc hội nước này mới đây cấm luôn các quan chức chủ chốt có hai quốc tịch, Thủ tướng cũng không ngoại lệ. Hậu đảo chính đặc phái viên Mỹ tại châu Phi gặp lãnh đạo quân sự Sudan dọa cắt hỗ trợ. Ý gấp rút chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh G20. Chiêm ngưỡng những bộ râu độc lạ nhất thế giới ở Đức. Quý vị đang theo dõi FBNC Thế giới hôm nay. Sau đây là phần thông tin chi tiết. Thưa quý vị, theo Corriere della Sera, tờ báo lớn nhất của Ý, trong thời gian qua, Trung Quốc đã không ngừng gia tăng áp lực, buộc Vatican phải cắt đứt quan hệ với Đài Loan và chuyển sang công nhận đối với Bắc Kinh. Đây là thách thức ngoại giao không nhỏ mà giáo hoàng Francis đang phải đối mặt. Tờ báo cũng cho biết thêm rằng, Tòa Thánh đã đưa ra một khuôn khổ cho quan hệ với Bắc Kinh và cho rằng họ đang dần xem xét lại mối quan hệ của mình với Đài Loan. Hiện nay Trung Quốc vẫn đang tồn tại hai giáo hội công giáo, một là thân chính quyền và một là giáo hội không chính thức, được biết đến với tên gọi giáo hội thầm lặng. Vào năm 2018, Vatican đã ký với chính quyền Bắc Kinh một thỏa thuận tạm thời liên quan đến việc chỉ định các giám mục ở Trung Quốc nhằm tạo điều kiện hợp nhất hai giáo hội này. Thỏa thuận này đã bị Mỹ và một số nước chỉ trích mạnh mẽ, nhưng Vatican vẫn bảo vệ quyết định của mình và thậm chí còn kéo dài thỏa thuận đến tháng 10 2020. Thời gian gần đây, Vatican đã cố gắng duy trì đối thoại với Bắc Kinh. Tuy nhiên, Trung Quốc vẫn liên tục gây sức ép để Tòa Thánh phải có sự lựa chọn rõ ràng, hoặc Bắc Kinh hoặc Đài Bắc. Điều này khiến giáo hoàng bị đặt vào một hoàn cảnh rất khó xử vì Vatican không bao giờ chủ trương cắt đứt quan hệ ngoại giao với bất kỳ quốc gia hay vùng lãnh thổ nào. Trong nỗ lực cô lập Đài Loan, Trung Quốc không loại trừ khả năng gây sức ép với bất kỳ quốc gia hay tổ chức quốc tế nào để xóa dần sự công nhận và quan hệ với hòn đảo. Cho đến năm 2000, Đài Loan có quan hệ ngoại giao với 32 quốc gia, nhưng giờ đây con số đó chỉ là 15. Thưa quý vị, mới đây thì Cơ quan Kinh tế Đài Loan MOEA cho biết cơ quan này đang đề xuất việc sửa đổi quy định quản lý đầu tư của Đài Loan vào Trung Quốc. Theo đó, hòn đảo sẽ giám sát các kế hoạch chuyển nhượng vốn cổ phần của các công ty Đài Loan cho một công ty, tập đoàn, nhóm hoặc tổ chức của Trung Quốc. Đây là bước đầu tiên trong việc ngăn chặn xuất khẩu các công nghệ chủ chốt của hòn đảo sang Trung Quốc. Theo Cơ quan Kinh tế Đài Loan MOEA, để ngăn chặn các công nghệ tối tân của hòn đảo bị tuồn sang Trung Quốc, mới đây cơ quan này đã đề xuất sửa đổi quy định quản lý đầu tư vào Trung Quốc. Theo đó, các kế hoạch chuyển nhượng vốn cổ phần của các công ty Đài Loan cho một công ty, tập đoàn, nhóm hoặc tổ chức của Trung Quốc sẽ bị giám sát chặt chẽ. Đề xuất này sẽ được áp dụng cho các doanh nghiệp có sự hiện diện ở Trung Quốc và liên quan đến các công nghệ quan trọng. Các công ty chất bán dẫn đứng đầu trong danh sách được theo sát đặc biệt, bởi đây là ngành công nghiệp chủ chốt của Đài Loan. Các công ty nằm trong diện bị giám sát nếu muốn chuyển giao cổ phần cho Trung Quốc sẽ phải nhận được sự cho phép của Đài Loan vì các kế hoạch này được xem là hợp tác công nghệ.
Hiện tại các công ty được phép làm như vậy mà không cần xin phép và chỉ phải đăng ký với chính quyền sau khi thực hiện các giao dịch. Động thái này sẽ tiếp tục góp phần củng cố nỗ lực của chính quyền trong việc ngăn chặn việc các công nghệ chủ chốt của hòn đảo bị rò rỉ ra ngoài. Tháng 8 năm ngoái, MOEA đã đề xuất những thay đổi đối với một bộ hướng dẫn đầu tư, trong đó thắt chặt việc chuyển giao hoặc ủy quyền sử dụng các công nghệ chuyên biệt và bố trí mạch tích hợp từ Đài Loan sang Trung Quốc. Bản sửa đổi có hiệu lực vào cuối năm 2020. Theo Nikkei, Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Kishi Nobuo mới đây đã đề cập đến việc Nga sáp nhập với Crimea để ám chỉ về một cuộc tấn công tiềm tàng của Trung Quốc và Đài Loan. Đó là một cuộc tấn công mà không ai biết trước, đối phương không thể phòng bị và cũng chẳng có lực lượng quân sự nào được triển khai. Bộ trưởng Quốc phòng Nhật Bản Kishi Nobuo mới đây cho biết trong một hội nghị chuyên đề được tổ chức giữa Trung tâm Nghiên cứu Chiến lược và Quốc tế CSIS của Mỹ và hãng tin Nikkei của Nhật Bản, rằng Trung Quốc có thể xâm lược Đài Loan bằng một cuộc xâm lược mà không ai nhận ra, và cuộc chiến ấy có thể xảy ra mà không có lực lượng quân sự nào. Ông cho rằng cuộc xâm lược này sẽ rất giống với cách mà Nga đã làm với bán đảo Crimea vào năm 2014. Bình luận của ông Kishi được đưa ra trong bối cảnh thế giới đang ngày càng lo ngại về an ninh của Đài Loan, sau khi Trung Quốc đưa máy bay vào vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan ngày càng nhiều. Thêm vào đó, trong các tuyên bố chính thức, các quan chức Bắc Kinh cũng không ngần ngại tuyên bố sẽ tái thống nhất hòn đảo trong một ngày không xa. Bình luận của ông Kishi khiến cho thế giới chú ý rằng bên cạnh chiến thuật vùng xám, Trung Quốc còn sử dụng chiến thuật tương tự như là Nga để đạt được mục đích của mình. Theo Nikkei, chiến thuật đó là tung thông tin sai lệch, thao túng kinh tế và áp lực ngoại giao. Các thành viên tham dự sự kiện cũng có ý kiến tương tự về vấn đề Đài Loan. Cựu Ngoại trưởng Mỹ Richard Armitage cho biết áp lực của Trung Quốc đối với Đài Loan đã dẫn đến việc ngày càng nhiều bên đứng về phía Đài Loan. Ông nói những gì Trung Quốc đang làm là để giúp Đài Loan ghi bàn thắng. Trong khi đó, ông John Hamrer, chủ tịch CSIS, cho rằng Mỹ nên tái gia nhập Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương vì chính sách đối ngoại và thương mại ở châu Á. Trong sự kiện kỷ niệm 50 năm ngày khôi phục vị trí hợp pháp của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại Liên Hiệp Quốc, ông Thôi Thiên Khải, cựu đại sứ Trung Quốc tại Mỹ cho biết ý định thao túng vấn đề Đài Loan của Hoa Kỳ chắc chắn sẽ thất bại. Tuyên bố của ông được cho là để đáp lại các động thái mà phía Trung Quốc cho là đầy thách thức của Mỹ trong thời gian gần đây liên quan đến cái gọi là lằn ranh đỏ Đài Loan, hòn đảo mà Trung Quốc luôn tuyên bố chủ quyền. Để đáp lại những động thái gần đây mà Bắc Kinh cho là thách thức nguyên tắc một Trung Quốc, ông Thôi Thiên Khải, cựu đại sứ Trung Quốc tại Mỹ mới nhất cho biết ý định thao túng vấn đề Đài Loan của Hoa Kỳ chắc chắn sẽ thất bại. Một trong những sự kiện khiến Bắc Kinh nổi giận như hiện nay là việc Mỹ liên tục kêu gọi Đài Loan tham gia vào Liên Hiệp Quốc. Thứ nhất, ý định của Mỹ đi ngược lại với lịch sử. Thứ hai, họ hoàn toàn phớt lờ Nghị quyết 2758. Nghị quyết này được thông qua cách đây 50 năm, trong đó nói rõ rằng chỉ có một Trung Quốc trên thế giới. Lúc đó, Mỹ công nhận tại sao bây giờ lại cố gắng đảo ngược nghị quyết. Chúng tôi biết ý định của Mỹ là gì, nhưng ý định đó chắc chắn sẽ thất bại, và Trung Quốc cũng sẽ tìm mọi cách để thành công. Ông Thôi nhấn mạnh rằng Liên Hiệp Quốc ngày nay không giống như 50 năm trước. Đó không còn là một tổ chức chỉ cho phép một vài cường quốc có tiếng nói lớn. Sau 70 năm và hơn thế nữa, Liên Hiệp Quốc sẽ có một khởi đầu mới và trật tự thế giới sẽ đi theo hướng ngày càng công bằng và hợp lý hơn. Vào ngày 25 tháng 10 năm 1971, Đại hội đồng Liên Hiệp Quốc đã thông qua Nghị quyết 2758 với đa số áp đảo tại kỳ họp thứ 26, quyết định khôi phục tất cả các quyền hợp pháp của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa tại cơ quan này. Vào ngày 25 tháng 10 vừa qua, người đứng đầu tổ chức ân xá quốc tế Amnesty International cho biết 2 văn phòng ở Hồng Kông sẽ đóng cửa vào cuối năm nay. Nguyên nhân được cho là do sợ bị trả thù. Tổ chức cho biết thêm, dưới sức ép của Trung Quốc đã có 35 nhóm nhân quyền tại Hồng Kông bị giải tán trong năm nay. Trong quá khứ, Hồng Kông từng là một trong những trung tâm tài chính thu hút các tổ chức phi chính phủ hàng đầu châu Á đến hoạt động. Các nhóm này chọn Hồng Kông là bởi đặc khu này có một hệ thống pháp quyền mạnh mẽ, người dân có quyền tự chủ cao. Tuy nhiên, kể từ sau tháng 6 năm 2020, khi Trung Quốc ban hành luật an ninh quốc gia mới cho đặc khu này nhằm trừng trị những hành vi lật đổ, ly khai khủng bố và cấu kết với lực lượng nước ngoài, thì các cuộc biểu tình mà Trung Quốc cho là làm náo loạn an ninh trật tự ở Hồng Kông đã không còn nữa, và cũng từ đó tiếng nói của người dân hoặc các tổ chức nhân quyền cũng không còn được lắng nghe. Vào hôm thứ Hai, Chủ tịch Tập Cận Bình tuyên bố rằng Trung Quốc sẽ luôn duy trì hòa bình thế giới và các quy tắc quốc tế trong bối cảnh Mỹ và các nước khác bày tỏ lo ngại về sự hung hăng của Trung Quốc đang ngày một gia tăng trên toàn cầu. Trong bài phát biểu đánh dấu kỷ niệm 50 năm trở lại Liên Hiệp Quốc, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết nước này sẽ xây dựng hòa bình thế giới và là người bảo vệ trật tự quốc tế.
Năm 1971, Liên Hiệp Quốc đã bỏ phiếu công nhận Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa là đại diện duy nhất của Trung Quốc, loại bỏ Đài Loan ra khỏi tổ chức lớn nhất thế giới này. Trung Quốc kiên quyết phản đối mọi hình thức chính trị bá quyền và cường quyền, chủ nghĩa đơn phương và chủ nghĩa bảo hộ. Thế giới nên hợp tác toàn cầu nhiều hơn về các vấn đề như xung đột khu vực, khủng bố, biến đổi khí hậu, an ninh mạng và an toàn sinh học. Ông Tập cho biết những cải cách về quản trị toàn cầu và các quy tắc quốc tế nên được quyết định bởi tất cả 193 thành viên của Liên Hiệp Quốc, thay vì một số quốc gia hoặc nhóm quốc gia, đưa ra chỉ trích ngầm đối với Mỹ vì đã gây ảnh hưởng chi phối các tổ chức quốc tế. Ông cũng cho biết tất cả các quốc gia phải luôn tuân thủ các quy tắc quốc tế và không chỉ khi các quy tắc đó phù hợp với họ. Mới đây thì Telstra, nhà cung cấp viễn thông thuộc sở hữu nhà nước của Úc, thông báo sẽ mua lại Digicel Pacific, mạng viễn thông có trụ sở tại Nam Thái Bình Dương và có ý nghĩa địa chính trị hết sức quan trọng với giá khoảng 1,6 tỷ đô la. Chính phủ Úc đã thúc đẩy thương vụ này trong nhiều tháng gần đây, chủ yếu là vì những mối quan ngại về an ninh quốc gia mà Trung Quốc có thể mang lại nếu Bắc Kinh mua được Digicel Pacific trước Canberra. Theo Australia Financial Review, ngày 25 tháng 10 vừa qua, chính phủ Úc và hãng viễn thông Telstra đã mua lại công ty viễn thông Digicel Pacific. Công ty này có 1.700 nhân viên tại các nước Thái Bình Dương như Papua New Guinea, Fiji, Samoa, Vanuatu và Tahiti. Công ty này thuộc Digicel Group, trụ sở tại Jamaica. Theo thông báo, hợp đồng trị giá 1,6 tỷ đô la Mỹ và chính phủ Úc chi 1,73 tỷ đô la Mỹ và Telstra sẽ góp phần còn lại. Telstra gọi hợp đồng này là cơ hội thương mại độc nhất và rất hấp dẫn để gia tăng hiện diện tại khu vực. Giới phân tích cho rằng hợp đồng này là cách để Úc ngăn sức ảnh hưởng của Trung Quốc tại khu vực. Năm ngoái, Digicel phủ nhận thông tin công ty này tính bán lại mảng kinh doanh tại Thái Bình Dương cho tập đoàn quốc doanh China Mobile của Trung Quốc. Và chuyển sang một thông tin về căng thẳng Mỹ-Nga. Từ tháng 5 năm nay, Đại sứ quán Mỹ tại Nga đã dừng xử lý phần lớn các đơn xin thị thực do Moscow cấm cơ quan này tuyển nhân sự sở tại. Vì vậy, công dân Nga muốn xin thị thực Mỹ sẽ phải nộp đơn từ nước thứ ba. Mới đây, Bộ Ngoại giao Mỹ đã có động thái gây tranh cãi khi thêm công dân Nga vào danh sách vô gia cư. Lập tức Moscow cho rằng Washington đã hủy hoại hệ thống lãnh sự bằng hành động này. Mới đây, Bộ Ngoại giao Mỹ đã thêm công dân Nga vào danh sách vô gia cư. Danh sách này áp dụng đối với những người đến từ các nước Mỹ không có đại diện lãnh sự, hoặc nơi các nhân viên lãnh sự không thể ban hành thị thực do tình hình chính trị hoặc an ninh. Ngoài Nga, các nước khác cũng trong danh sách trước đó có Cuba, Eritrea, Iran, Libya, Somalia, Nam Sudan, Syria, Venezuela và Yemen. Lập tức, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova chỉ trích các nhà ngoại giao Mỹ hủy hoại hệ thống dịch vụ lãnh sự tại Nga. Bà nói họ đã biến một thủ tục kỹ thuật thông thường của thế kỷ 21 thành địa ngục. Mối quan hệ Nga-Mỹ sau chiến tranh lạnh đang ở mức thấp, hai bên mâu thuẫn về số nhà ngoại giao có thể cử đến thủ đô của nhau và vẫn chưa đạt được tiến triển gì mới trong các cuộc đối thoại. Nga thêm Mỹ vào danh sách các quốc gia không thân thiện, phải xin phép trước khi tuyển công dân Nga làm việc tại nước này và không được tuyển công dân nước thứ ba. Thưa quý vị, sau khi hồ sơ Pandora hé lộ các hoạt động tài chính ở nước ngoài của nhiều lãnh đạo, chính trị gia, tỷ phú và người nổi tiếng trên thế giới, trong đó có tiết lộ Thủ tướng Campuchia Hun Sen sở hữu hộ chiếu Cộng hòa Cyprus, nghĩa là đảo Síp, ông Hun Sen đã rất giận dữ phản bác lại các cáo buộc này. Ông lập tức chỉ đạo Bộ Tư pháp Campuchia điều chỉnh hiến pháp nhằm ngăn chặn những người có hai quốc tịch nắm giữ các vị trí cấp cao trong chính phủ. Và vào ngày 25 tháng 10 vừa qua, Quốc hội Campuchia đã thông qua điều luật này. Ngày 25 tháng 10, Quốc hội Campuchia đã thông qua nội dung sửa đổi hiến pháp, trong đó cấm các quan chức cấp cao, kể cả thủ tướng, là công dân của một nước khác. Trước đó, ngày 6 tháng 10, Thủ tướng Hun Sen đã lệnh cho Bộ Tư pháp phải soạn thảo những thay đổi này. Theo đó, cũng yêu cầu những người giữ ghế Chủ tịch Thượng viện, Hạ viện, người đứng đầu Hội đồng Hiến pháp chỉ có một quốc tịch duy nhất là Campuchia. Việc này được cho là để thể hiện lòng trung thành với đất nước và tránh sự can thiệp nước ngoài. Theo hãng tin Reuters, ông Hun Sen yêu cầu Bộ Tư pháp Campuchia điều chỉnh hiến pháp về vấn đề quốc tịch của các quan chức cấp cao sau khi báo Guardian của Anh đưa tin rằng ông là một trong số hàng nghìn người không phải người châu Âu được cấp hộ chiếu Cộng hòa Síp. Đại diện phái đoàn Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc cho biết sau cuộc hội đàm vào hôm Chủ nhật 25 tháng 10 vừa qua, chính quyền lâm thời của Mali đã xác nhận ngày tổ chức bầu cử hậu đảo chính sau các cuộc tham vấn cải cách quốc gia vào tháng 12. Theo Liên Hiệp Quốc, chính quyền lâm thời của Mali sẽ xác nhận ngày tổ chức bầu cử hậu đảo chính sau các cuộc tham vấn cải cách quốc gia vào tháng 12. Mốc thời gian này một lần nữa cho thấy giới lãnh đạo quân sự của Mali có khả năng sẽ kéo dài 18 tháng chuyển đổi sang chế độ hiến pháp mà ban đầu nước này đã hứa sẽ thực hiện trong cuộc bầu cử tổng thống và lập pháp vào ngày 27 tháng 2 năm 2022.
Phái đoàn Liên Hợp Quốc đã gặp các cơ quan lâm thời, các đảng phái chính trị và đại diện xã hội dân sự ở Bamako vào cuối tuần qua để đánh giá tiến trình trở lại nền dân chủ của Mali sau cuộc lật đổ Tổng thống Ibrahim Boubacar Keïta vào tháng 8 năm 2020. Đại sứ Liên Hiệp Quốc của Niger, ông Abdul Abari, cho biết họ đã được thông báo rằng các cuộc đàm phán cải cách quốc gia vào tháng 12 cũng sẽ được theo sau bởi một lịch trình bầu cử chính thức. Ông Abari nói trong một cuộc họp báo rằng, mặc dù chúng ta không thể phản đối các cải cách, nhưng chúng ta không nên trì hoãn việc kết thúc quá trình chuyển đổi. Đặc phái viên Mỹ tại châu Phi là ông Jeffrey Feltman cho biết vào hôm 25 tháng 10 rằng Mỹ đã vô cùng lo lắng trước các báo cáo về một cuộc tiếp quản quân sự của chính phủ chuyển tiếp ở Sudan. Trên Twitter chính thức của Cục các vấn đề châu Phi của Bộ Ngoại giao Mỹ, ông Feltman cảnh báo việc tiếp quản này là trái với hiến pháp của Sudan và có nguy cơ gây ra rủi ro cho sự hỗ trợ của Mỹ đối với quốc gia này. Đặc phái viên Mỹ tại châu Phi, ông Jeffrey Feltman đã gặp Thủ tướng Abdallah Hamdok, tướng Abdel Fattah al-Burhan, người đứng đầu Hội đồng Chủ quyền, và Phó tướng Mohamed Hamdan Dagalo vào cuối tuần qua tại Khartoum. Tại đây, Mỹ nhấn mạnh sự ủng hộ của Washington đối với quá trình chuyển đổi dân chủ sang chế độ dân sự của Sudan. Vào thứ Hai, các binh sĩ đã bắt giữ hầu hết các thành viên trong nội các Sudan và một số lượng lớn các nhà lãnh đạo đảng ủng hộ chính phủ. Đây là động thái được cho là một cuộc đảo chính quân sự. Hội nghị thượng đỉnh G20 tiếp theo dự kiến sẽ được diễn ra vào cuối tuần này ở Rome, nước Ý. Những công tác chuẩn bị cho sự kiện này đang được nước chủ nhà là Ý gấp rút thực hiện. Vào 2 ngày 30-31 tháng 10 sắp tới, các nhà lãnh đạo G20 sẽ tổ chức nhóm họp, trong đó đại dịch Covid-19, phục hồi kinh tế toàn cầu và biến đổi khí hậu sẽ là các vấn đề trọng tâm được đưa ra thảo luận trong chương trình nghị sự lần này. Với vai trò là nước chủ nhà, Ý đang thực hiện các công tác chuẩn bị cuối cùng cho sự kiện theo kế hoạch. Trung tâm hội nghị Rome La Nuvola tại khu trung tâm EUR thuộc thủ đô Rome của nước Ý sẽ là nơi đón tiếp các nguyên thủ và thống đốc ngân hàng trung ương đến từ 19 nền kinh tế hàng đầu trên thế giới cùng Liên minh châu Âu. Hội nghị thượng đỉnh G20 ở Rome do Thủ tướng Ý Mario Draghi chủ trì diễn ra trước thềm hội nghị về biến đổi khí hậu của Liên Hiệp Quốc COP26 dự kiến tổ chức ở Glasgow, Scotland. Theo nguồn tin thì ít nhất 4 nhà lãnh đạo G20 sẽ không tham gia sự kiện lần này, bao gồm Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình và Tổng thống Nga Vladimir Putin. Thưa quý vị, tại khu vực Trung Đông, mới đây Israel và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất vừa mới ký kết thỏa thuận hành lang xanh. Thỏa thuận mới sẽ cho phép các hành khách đã tiêm chủng vaccine ngừa Covid-19 được di chuyển tự do giữa hai nước. Bộ Y tế Israel và các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất UAE đã ký thỏa thuận chung công nhận chứng nhận tiêm phòng Covid-19 của nhau. Thỏa thuận vừa được ký kết sẽ cho phép người dân hai nước được chứng nhận miễn dịch, đã tiêm phòng hoặc đã khỏi bệnh và có thể đi lại tự do giữa hai nước. Bên cạnh đó, hai nước cũng thống nhất sẽ hợp tác cùng nhau trong nhiều lĩnh vực như là dược phẩm, chăm sóc sức khỏe kỹ thuật số và phối hợp ứng phó với các đại dịch khác trong tương lai nếu có. Một thông tin tốt cho môi trường, thưa quý vị, tại Philippines, mới đây một nhóm các nhà tái chế của nước này đang cố gắng giải quyết cuộc khủng hoảng rác thải nhựa bằng cách biến chai lọ, túi ni lông thành vật liệu xây dựng. Plastic Flamingo hay The Flap là một nhóm chuyên tái chế chất thải của Philippines. Họ đang thu gom rác, sau đó cắt nhỏ và đóng khuôn thành các cột và ván, được gọi là gỗ sinh thái, có thể được sử dụng để làm hàng rào, ván sàn hoặc thậm chí là để tạo ra thảm họa, mái ấm cứu trợ. Giám đốc điều hành của The Flap cho biết đây là vật liệu 100% được làm từ vật liệu phế thải nhựa. Chúng tôi cũng pha thêm một số chất phụ gia và chất tạo màu vào để không bị thối rữa, không cần bảo dưỡng, không có mảnh vụn. Sau khi thu gom hơn 100 tấn chất thải nhựa kể từ khi bắt đầu hoạt động vào năm 2019, công ty đang cố gắng giải quyết một vấn đề địa phương đang gây chia rẽ toàn cầu. Khoảng 80% nhựa đại dương toàn cầu đến từ các con sông ở châu Á và riêng Philippines đóng góp 1/3 trong tổng số đó, theo báo cáo năm 2021 của Our World in Data của Đại học Oxford. Tại Hàn Quốc, một sự cố mạng vừa mới diễn ra trên khắp nước này. Nhà cung cấp dịch vụ viễn thông KT Corp sau đó đã lên tiếng cho biết nguyên nhân của sự việc này xuất phát từ lỗi định tuyến. Sự cố mất sóng trên diện rộng mới đây ở Hàn Quốc được xác định là lỗi định tuyến chứ không phải do bị tấn công mạng như các nghi ngờ ban đầu. Trước đó, KT Corp đã nghi ngờ một cuộc tấn công từ chối dịch vụ đã làm sập mạng và cảnh sát cho biết họ đang điều tra. Những người sử dụng mạng KT bao gồm nhiều chủ nhà hàng đã bày tỏ sự lo lắng và tức giận về sự bất tiện này. Đó là giờ cao điểm, những khách hàng bỏ đi mà không trả tiền vì máy quẹt thẻ của chúng tôi không hoạt động do mất kết nối. Những khách hàng khác tiếp tục tới, tôi không thể nói mình đã thất vọng như thế nào, tôi không còn lời nào để nói.
Bộ Khoa học và Truyền thông Hàn Quốc cho biết các dịch vụ đã được khôi phục hơn 1 giờ sau khi bắt đầu ngừng hoạt động. Mới đây thì Quỹ Nhi đồng Liên Hiệp Quốc UNICEF cho biết tại Haiti tình trạng thiếu nhiên liệu, cụ thể hơn là thiếu điện tại các bệnh viện, đang khiến cho cuộc sống của các sản phụ và trẻ sơ sinh gặp nguy hiểm. Theo Reuters, nguồn cung cấp nhiên liệu cho thủ đô Port-au-Prince của Haiti đã bị gián đoạn nghiêm trọng trong những tuần gần đây vì nhiều lý do khác nhau, trong đó có lý do về an ninh. UNICEF cho biết họ đã tiến hành đàm phán một thỏa thuận với một công ty địa phương để cung cấp nhiên liệu cho các bệnh viện ở thủ đô và bán đảo phía nam của Haiti, nơi đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng bởi động đất vào tháng 8. Tuy nhiên, UNICEF đã không đạt được thỏa thuận như dự kiến. Chính phủ Haiti vẫn chưa đưa ra bất kỳ bình luận nào về vấn đề này. Thưa quý vị, 2 tháng sau khi Taliban tiếp quản đất nước, thì người dân Afghanistan hiện tại đang sẵn sàng để bước vào những trận đấu gay cấn trong mùa giải vô địch bóng gậy T20 Nam Thế giới ICC Men's T20 World Cup. Thời gian gần đây, việc đội tuyển Afghanistan được chơi cricket và tham gia thi đấu đã khiến người dân cảm thấy vui vẻ và phấn khích hơn, nhất là sau khi đội tuyển nước này được thông báo là có đủ điều kiện để tham gia vòng Super 12 với tư cách là đội dẫn đầu. Tuy nhiên, các vận động viên vẫn chưa thoát khỏi nỗi lo bị Taliban gây khó dễ. Tại quê nhà thì những người đàn ông địa phương Afghanistan chơi cricket tại sân vận động Chaman-e-Huzuri vào thứ Sáu ngày 22 tháng 10 và ngày trước khi trận mở màn Super 12 của nước này với Scotland chính thức diễn ra. Afghanistan đối mặt với Scotland tại sân vận động cricket Harrier trong khuôn khổ World Cup T20 Nam của Hội đồng Cricket Quốc tế ICC vào thứ Hai 25 tháng 10. Và cũng tại Afghanistan, một công viên ở thủ đô Kabul giờ đây đã trở thành nơi trú ngụ cho hàng ngàn người dân của quốc gia này. Đây là những nạn nhân của cuộc khủng hoảng kinh tế đang ngày càng tồi tệ hơn tại đây. Một công viên ở Kabul, thủ đô ở Afghanistan, đã trở thành trại cho 3.000 đến 4.000 người tị nạn đang sống trong cảnh rất khó khăn. Nhiều người trong số đó từng thuộc các gia đình khá giả, nhưng nay họ đang phải vật lộn để tồn tại. Người tị nạn sống trong khoảng 1.500 căn lều được dựng bằng ga trải giường và rèm, không đủ để giữ ấm vào ban đêm. Những đứa trẻ không có đồ chơi ngoài chai lọ. Tuy nhiên, nụ cười trên khuôn mặt của chúng vẫn trong sáng và hồn nhiên. Thức ăn và nước uống là vấn đề chính đối với người tị nạn vì họ không có tiền để mua bất kỳ thứ gì. Một người phụ nữ nói với phóng viên rằng cô ấy đã không gặp gia đình mình trong suốt 4 tháng và kể từ đó chưa từng được thưởng thức một bữa ăn đầy đủ hay một giấc ngủ ngon. Cô cho biết tất cả những gì cô muốn là được trở lại cuộc sống bình thường. Một người tị nạn khác tại đây đã cho phóng viên xem bức ảnh của một cậu bé người đã qua đời trong một vụ tai nạn xe hơi. Đây là một trong số nhiều vụ việc thương tâm khi công viên này gần đường chính nên trẻ em dễ gặp tai nạn lúc đang chơi đùa. Không những vậy, các trại tị nạn có điều kiện y tế và vệ sinh rất kém, với rác rưởi được nhìn thấy khắp nơi. Cũng vì vậy mà trẻ em thường bị cúm và nhiều căn bệnh khác song lại không được chữa trị. Dẫn một số nguồn tin Reuters cho biết các tay vợt chưa tiêm đủ liều vaccine ngừa Covid-19 vẫn có thể góp mặt tham gia giải quần vợt Úc mở rộng, dự kiến sẽ diễn ra vào năm sau. Theo thông tin rò rỉ từ một thư điện tử ở Hiệp hội quần vợt nữ WTA thông báo về quy định tham gia giải Úc mở rộng 2022, các tay vợt chưa tiêm vaccine ngừa Covid-19 đầy đủ vẫn có thể thi đấu, song phải tuân thủ nghiêm các biện pháp kiểm dịch như là xuất trình giấy xét nghiệm âm tính với virus SARS-CoV-2 72 tiếng trước khi bay, cách ly đủ 14 ngày tại khách sạn và thực hiện xét nghiệm thường xuyên trong suốt thời gian giải đấu còn diễn ra. Còn đối với những vận động viên đã tiêm đủ 2 mũi vaccine ngừa Covid-19, họ sẽ có thể tự do đi lại tới thành phố Melbourne, thủ phủ bang Victoria, nơi diễn ra giải quần vợt Úc mở rộng từ ngày 1 tháng 12. Tuy nhiên, thì các tay vợt vẫn phải có giấy xét nghiệm âm tính 72 tiếng trước khi lên máy bay và thực hiện xét nghiệm trong 24 giờ đầu khi đặt chân đến Úc. Mặc dù đến nay, chính phủ Úc vẫn chưa đưa ra thông báo chính thức về vấn đề trên, nhưng thông tin mới được tiết lộ đã mở đường cho các tay vợt chưa tiêm phòng Covid-19 đầy đủ đến Úc để chinh phục giải quần vợt Úc mở rộng, một trong 4 giải Grand Slam danh giá của thế giới. Trước đó, chính quyền bang Victoria từng đưa ra thông báo chỉ cho phép các tay vợt đã tiêm phòng được phép nhập cảnh và thi đấu ở giải Úc mở rộng. Quyết định nghiêm ngặt này khiến nhiều vận động viên, bao gồm tay vợt số 1 thế giới Novak Djokovic, có nhiều khả năng sẽ không tham dự. Cứ khoảng thời gian này mỗi năm khi mà cả thế giới đang nóng lòng chờ đợi lễ hội Halloween, thì tại Mexico, người dân quốc gia này cũng háo hức chuẩn bị cho một lễ hội truyền thống đầy độc đáo. Đó là Dia de los Muertos, hay còn gọi là lễ hội của người chết. Dia de los Muertos, lễ hội người chết, là một trong số ít lễ hội có nguồn gốc lâu đời ở Mexico, được tổ chức vào
ngày 2 tháng 11 hàng năm. Khoảng một tuần trước khi sự kiện diễn ra, người dân Mexico sẽ dựng bàn thờ ngay trong nhà, bày biện lên đó đầu lâu cùng nhiều phụ kiện đẹp mắt đầy màu sắc. Dù mang cái tên rùng rợn, nhưng đây lại là một sự kiện mang không khí ấm áp, vui vẻ của tình thân. Bà của tôi đã mất khoảng 18 năm rồi nhưng dường như bà vẫn ở đây. Những lời dạy mà bà đã để lại vẫn còn sống động trong ký ức của tôi. Vào dịp lễ này, người dân Mexico thường đeo mặt nạ hình ma quỷ hoặc sọ người, tổ chức tiệc tùng linh đình với rượu tequila, rượu Mexico, chocolate cùng các loại bánh mì, kẹo có nhiều hình dạng đầu lâu. Họ coi đây là dịp để những người bên kia thế giới trở về đoàn tụ cùng gia đình. Tồn tại suốt 3.000 năm qua, Dia de los Muertos đã trở thành một lễ hội nổi tiếng thế giới, mang đậm dấu ấn văn hóa của người Mexico. Tại Đức thì vừa qua hơn 100 người đàn ông với những bộ râu ria với rất nhiều hình dáng thưa rộng khác nhau đã tụ hội để tham gia vào giải vô địch râu ria thế giới 2021. Sự kiện thu hút đông đảo thí sinh từ khắp các quốc gia như Hà Lan, Áo, Ý, Israel, v.v. Cuộc thi này được tổ chức bởi Hiệp hội Râu Thế giới và diễn ra 2 năm một lần. Được tổ chức bởi Hiệp hội Râu ria Thế giới 2 năm một lần, hơn 100 người đàn ông với tạo hình bộ râu độc đáo đã tụ hội về Đức để tham gia giải vô địch râu ria thế giới 2021. Các thí sinh sẽ tranh tài ở nhiều hạng mục đa dạng như râu cầm, ria mép, kiểu râu táo bạo, kiểu râu mang phong cách tự nhiên hay kiểu tự do. Ông Christian Fritz, Chủ tịch câu lạc bộ râu ria ở phía đông bang Bavaria của Đức cho biết, các giám khảo sẽ chấm thêm nhiều tiêu chí nhưng chủ yếu là độ rậm và độ dài của râu. Ông Fred nhận định dù là sân chơi dành cho tất cả mọi người với tiêu chí vui là chính. Tuy nhiên thì hầu hết các thí sinh năm nay đều nghiêm túc và có những tham vọng nhất định. Thông tin thú vị vừa rồi cũng đã kết thúc lại FBNC Thế giới hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Hẹn gặp lại quý vị.